กินสู้โชว์มาล้านเนาะ
để bấm cho cái anh chưa mô yan mi queen vô à lâu rồi lôi chụp hả là để ban chụp hả là chụp những ngày muôn vượt chỉ một tổ tăng là dùng như hết rồi chỉ cái gì tu flow hàng cả anh đừng đấy anh đừng là nụ tiệc quân nụ tiệc na kìa là quân người na đây kìa ha làm sao ta quân này na anh này nụ tiệc quân này có son á, có cân.